Tiện nghi để cho gia đình thoải mái, an toàn để tự tin cầm lái, đó mới là mẫu xe dành cho gia đình thực thụ. Không ai khác, đó chính là Volkswagen Veloran phiên bản Luxury với ngoại thất trắng, nội thất nâu, giá là 2 tỷ 288 triệu. Phần ca lăng là logo trong suốt tích hợp radar, phanh khoảng cách, cảnh báo lệch làn và cam 360 độ, đảm bảo an toàn. Xe sở hữu một tông màu nâu cà phê vô cùng sang trọng, sẽ giúp cho xe luôn luôn giữ được độ mới. Với nhiều chi tiết được ốp gỗ tự nhiên và bọc da cao cấp, sẽ tăng độ sang trọng và ấm cúng. Ở hàng ghế thứ hai, xe sẽ được trang bị hệ thống cửa lùa điện hai bên có khả năng chống kẹt, rất phù hợp cho người lớn tuổi và trẻ em lên xuống. Và đây là khoang thương gia vô cùng rộng rãi với nhiều tiện ích cao cấp. Ghế được bọc da, có một chức năng massage, sưởi, làm mát, hộc để ly, cổng sạc, rèm che nắng riêng tư, cửa sổ trời và đặc biệt lối đi chính giữa ra hàng ghế sau vô cùng thuận tiện. Xe đang có sẵn và giao ngay tất cả các màu cho phiên bản Luxury của mẫu xe Veloran. Hãy liên hệ ngay với em Đạt để em hỗ trợ về mức giá tốt nhất và em Đạt có hỗ trợ lái thử tận nơi. Em xin cảm ơn ạ.